Thực chất là matcha xuất thân ở Nhật Bản, nó đến từ võ sĩ và các vị samurai cũng như là những người giới elite, là giới thượng lưu và ngày xưa, nên là đấy là lý do vì sao mà người ta chuyển từ đời, người ta nói như vậy.